Có một thứ sẵn trong bếp với khả năng làm dịu cơn buồn nôn nhanh hơn nhiều loại thuốc. Đó là củ gừng, nhưng là nhờ hai hoạt chất bí mật bên trong nó. Gừng chứa gingerol và cao, hai hợp chất tác động trực tiếp lên trục ruột não, nơi phát sinh ra tín hiệu buồn nôn. Chúng ngăn các thụ thể gây buồn nôn, làm dịu cơ dạ dày và ổn định lại dòng tín hiệu gửi lên não. Hiệu quả nhanh đến bất ngờ. Nhiều nghiên cứu đã ghi nhận gừng làm giảm cơn buồn nôn chỉ trong khoảng từ 10 đến 30 giây. Cắn một lát mỏng, còn nếu sợ cay thì nhấp một ngụm nước gừng ấm, hoặc chỉ cần đưa gừng lên mũi ngửi, hít thật sâu. Say xe, mùi khó chịu, căng thẳng stress hay ăn quá no, gừng đều có thể giúp làm dịu cơn buồn nôn của bạn cực nhanh. Nhìn đơn giản vậy, nhưng bên trong nó là cả một bộ dụng cụ sơ cứu tự nhiên cho hệ tiêu hóa và thần kinh. Lần tới khi buồn nôn, hãy để gừng cứu bạn. Bạn muốn nội dung gì tiếp theo?